Bây giờ, chúng ta hãy bắt đầu phần đầu tiên của mã. Vì vậy, chúng ta tạo một class LSTM và chúng ta muốn bắt đầu với hàm init và đầu vào của hàm init là số neuron hoặc số trạng thái. Chúng ta sẽ không muốn có vector xt trong hàm init và có một lý do cho việc đó và tôi sẽ cho bạn xem sau. Vì vậy, chúng ta sẽ sử dụng xt làm đầu vào cho phần forward. Tuy nhiên, điều chúng ta có thể làm ngay bây giờ là nếu chúng ta biết chúng ta muốn trạng thái, ta sẽ thiết lập tất cả các phần tử có thể học được hoặc phân bổ trước các ma trận cho các phần tử. Và tất nhiên, chúng ta muốn thực hiện việc này bằng các số ngẫu nhiên. Và như chúng ta đã học chỉ trong một hoặc hai slide trước đó, ví dụ kích thước của UF chỉ là neuron nhân với 1. Và đây là phần mà bạn có thể thay đổi nếu bạn muốn có nhiều hơn một đặc trưng LSTM. Sau đó, tất nhiên, số này không phải là 1. Đó chỉ là số lượng đặc trưng mà bạn có trong dữ liệu của mình và bạn muốn có trong LSTM của bạn. Và chúng ta có cấu trúc tương tự cho cổng quên. Và tất nhiên, như chúng ta có cho cổng đầu vào. Và chúng ta cũng có điều này cho cổng đầu ra. Và tất nhiên, đối với phần, chúng ta gọi nó là Z tilde. Vì vậy, về nguyên tắc, chúng ta chỉ cần thiết lập một phần tử có thể học được, sau đó chỉ cần sao chép và dán, và chỉ cần tiếp tục với việc đó. Và sau hàm init, chúng ta sẽ tạo phần forward của mình. Vì vậy, trước hết, chúng ta hãy tạo hàm init của mình. Và do đó, tôi chỉ cần di chuyển. Trở lại giao diện, người dùng của tôi, tới Spider, và hãy thiết lập mã. Và tôi có LNN từ bài giảng trước, nơi chúng ta có thể sao chép và dán một vài thứ. Nhưng một lần nữa, nếu bạn không có, hãy cứ thoải mái sao chép và dán hoặc tải xuống từ kho GitHub của tôi. Vì vậy, trước hết, tôi hãy tạo mã class, vì vậy có lẽ chúng ta sẽ cần numpy, và do đó, tất nhiên chúng ta muốn nhập numpy, và sau đó hãy thiết lập LSTM của chúng ta, và ở đây tôi cũng muốn. Lưu nó trong thư mục làm việc của chúng ta như trước. Vì vậy, chúng ta có một thư mục làm việc LSTM, và tôi muốn lưu nó trong một ô LSTM. Vì vậy, một đại diện cho chương 1 và cũng điều hướng đến thư mục này. Vì vậy, hãy tạo hàm init. Và đầu vào chỉ là số trạng thái hoặc số neuron, và tất nhiên chúng ta cũng muốn lưu nó, để tôi chỉ sao chép và dán, được rồi và... Sau đó, chúng ta muốn thiết lập hoặc phân bổ trước các ma trận cho các phần tử có thể học được. Và chúng ta muốn thực hiện việc này bằng các số ngẫu nhiên. Vì vậy, chúng ta chỉ bắt đầu với một vài giá trị. Và như chúng ta đã học trước đây trong các bài giảng khác. Vì vậy, trên thực tế, theo kinh nghiệm, nó hoạt động tốt nhất nếu chúng ta có các số ngẫu nhiên phân bố chuẩn với giải động không quá lớn. Vì vậy, chúng ta muốn nhân giá trị này với 0,1. Và tất nhiên, chúng ta cần kích thước của ma trận hoặc hình dạng của ma trận. Vậy nó là số neuron hoặc trạng thái nhân với 1. Một lần nữa, chúng ta muốn có một đặc trưng LSTM. Vậy hãy bắt đầu với cổng quên. Và chúng ta muốn thực hiện việc này cho UF hoặc BF.
và cả WF nữa. Hãy cẩn thận ở đây. Kích thước hoặc hình dạng là n nhân n, và bây giờ hãy làm điều tương tự cho cổng đầu vào. Vì vậy, chúng ta chỉ cần sao chép và dán. Và thay đổi chỉ số. Có lẽ tôi nên có một chữ WF in hoa ở đây, vì tôi cũng đã sử dụng nó trong các slide. Sau đó, chúng ta muốn làm điều tương tự cho cổng đầu ra. Vì vậy, chúng ta có thể chỉ cần nói rằng O. Và cuối cùng, đó là class của chúng ta ở đây. Cuối cùng, chúng ta cũng muốn thực hiện điều này cho những gì tôi gọi là C tilde. Vì vậy, chúng ta vẫn có cấu trúc tương tự. Vì vậy chúng ta chỉ có thể sao chép và dán phần mã này. Được rồi. Vậy, hãy biên dịch nó. Vì vậy, chúng ta có hàm init, và bây giờ chúng ta muốn thêm phần forward. Và trong phần forward, đầu vào là xt. Vì vậy, khi chúng ta có xt ở đây là đầu vào của chúng ta. Và có một lý do tại sao chúng ta không muốn nó là đầu vào trong hàm init. Chúng ta muốn có nó trong phần forward, và bạn sẽ thấy sau tại sao. Vậy điều gì được cho là ở trong phần forward? Vậy, tôi xin phép quay lại PowerPoint. Vì vậy, trong phần forward, trước hết, chúng ta cần biết độ dài của vector xt. Và chúng ta muốn ghi nhớ điều đó. Vì vậy, chúng ta đưa vào self và cả chính xt. Và sau đó, dựa trên điều này, chúng ta muốn thiết lập các list. Và những list này chứa các vector cho h, c và z tilde, vì chúng ta muốn theo dõi các trạng thái h và c và cả z tilde. Và chúng ta muốn làm điều tương tự cho các số được tạo ra trong cổng quên và cổng đầu ra, và cả trong cổng đầu vào. Thực ra, chúng ta không thực sự cần phải làm điều đó. Tuy nhiên, nếu, ví dụ, có điều gì đó sai trong đầu ra, hoặc chúng ta nhận được thông báo lỗi, thì nó thực sự giúp ích trong việc xem xét các vector hoặc các trạng thái đó để tìm ra lý do hoặc lỗi tại sao mã không thực sự hoạt động. Và dù sao, chỉ để điều tra LSTM hoạt động như thế nào, việc xem xét các giá trị này khá hữu. Vì vậy, một lần nữa, chúng ta không cần F, O và I. Nhưng trong trường hợp chúng ta muốn sửa một số lỗi hoặc muốn sửa một số lỗi, thì có ý nghĩa khi có những giá trị này. Vì vậy, hãy quay lại giao diện người dùng của chúng ta. Vì vậy chúng ta có xt, và bây giờ trước hết chúng ta hãy xác định độ dài của xt, đó là số bước thời gian.
và tôi chỉ cần kiểm tra xem nó ở đâu. Vì vậy, tôi chỉ cần kiểm tra các dấu thụt lề là gì. Được rồi, vậy thì chúng ta cũng muốn self cái này. Và chúng ta cũng lưu XT và muốn làm cho mã gọn gàng. Đó là lý do tại sao chúng ta sắp xếp nó ở đây. Nhưng sau đó, chúng ta cũng muốn khôi phục số neuron mà chúng ta có ở đây. Bởi vì chúng ta cần nó ngay bây giờ. Chúng ta đang thiết lập những list đó. Được rồi, vậy list đầu tiên là gì? Vì vậy, chúng ta muốn tạo một list cho tuổi. Đây là vector trạng thái, và chúng ta có một số trạng thái nhất định, đó là số neuron. Vì vậy, chúng ta có thể phân bổ trước điều này với và không của zeros NP. Và điều này có kích thước số neuron nhân với 1. Và chúng ta muốn làm điều đó cho mọi bước thời gian t, để chúng ta có tất cả các trạng thái này cho mọi bước thời gian t. Và chúng ta có một giá trị ban đầu h. Chúng ta chuyển nó cho cell, và nó luôn tạo ra một giá trị đầu ra h. Đó là lý do tại sao chúng ta luôn có thêm một. Đó là lý do tại sao phạm vi tăng lên t cộng 1. Và chúng ta đã có trường hợp này trong RNN rồi. Vì vậy, chúng ta có h. Chúng ta bắt đầu với một giá trị ban đầu. Sau đó, chúng ta đưa nó vào cell cho bước thời gian đầu tiên, và sau đó cho bước thời gian cuối cùng. Nó cũng tạo ra một độ tuổi đầu ra. Và điều này cũng đúng với C. Vì vậy, chúng ta chỉ có thể sao chép và dán nó. Điều đó không đúng với C tilde. Đối với C tilde, chúng ta có nhiều giá trị hoặc nhiều vector như các điểm thời gian. Được rồi, và sau đó chúng ta muốn theo dõi tất cả các giá trị này đã được tạo ra trong các cổng khác nhau. Ví dụ, cổng quên. Vì vậy chúng ta cũng có thể sao chép và dán ở đây vì chúng ta có nhiều giá trị như các điểm thời gian t. Và như chúng ta đã thảo luận trong một vài slide trước, hình dạng là số trạng thái hoặc số neuron nhân với 1. Vì vậy, chúng ta làm điều này với cổng quên. Chúng ta làm điều này với cổng đầu ra. Và chúng ta cũng sẽ làm điều này cho cổng đầu vào. Vì vậy, tôi xin lưu lại. Và còn một điều nữa, thực ra là hai điều nữa. Vì vậy, trước hết, chúng ta muốn thay đổi các giá trị đó, những phần tử có thể học được bằng cách sử dụng trình tối ưu hóa của chúng ta. Và do đó, chúng ta cũng cần tính toán những thay đổi đó. Và chúng ta luôn ký hiệu chúng bằng D. Vì vậy, chúng ta cũng phải thiết lập ma trận phân bổ trước, có cùng hình dạng với các phần tử có thể học được, nhưng luôn có D.
Làm rõ điều này đề cập đến sự thay đổi đối với các đạo hàm, vì đó là những gì chúng ta muốn sử dụng sau đó cho phương pháp xuống dốc gradient, nơi chúng ta thêm điều này vào các giá trị hiện tại của chúng ta, và chúng sẽ được tính toán thông qua backpropagation. Vì vậy, chúng ta muốn thực hiện việc này với tất cả các phần tử có thể học được, nhưng chỉ với cổng quên. Chúng ta cũng muốn làm điều này với cổng đầu vào, cổng với cổng đầu ra, và cũng cái mà tôi gọi là C tilde. Về nguyên tắc, chúng ta chỉ cần đi đến mã của mình, và chỉ cần sao chép, và dán những gì chúng ta đã làm cho các phần tử có thể học được, nhưng luôn thêm D. Vì vậy, tôi xin phép quay lại mã. Vì vậy, chúng ta chỉ cần sao chép và dán phần này ở đây. Và chỉ cần thêm một D, nhưng hãy cẩn thận, đừng quên D vì nếu không bạn sẽ đặt lại các phần tử có thể học được mỗi lần. Và tất nhiên, chúng ta không muốn làm điều. Vì vậy, ở phần forward, tất nhiên, cho mỗi epoch, chúng ta đang tính toán lại các giá trị này, và sau đó chúng ta thêm chúng vào các phần tử có thể học được. Đó là lý do tại sao chúng ta có các phần tử có thể học được chỉ trong phần init, nhưng những thay đổi của các phần tử có thể học được chúng ta có trong phần forward. Về nguyên tắc, chúng ta cũng có thể đặt ở đây, và sau đó chúng sẽ bị ghi đè mọi lúc. Nhưng ở đây chúng ta chỉ có thể đặt lại chúng, vì sau đó chúng ta đảm bảo cho mỗi epoch. Chúng ta có một giá trị mới mà chúng ta vừa tính toán từ backpropagation. Được rồi, vậy bây giờ chúng ta đã có. Chúng ta đã khởi tạo tất cả các ma trận. Và còn một điều nữa mà chúng ta cần. Và để tôi cho bạn xem điều đó. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã khởi tạo tất cả các ma trận đó. Nhưng tất nhiên, chúng ta cũng cần các hàm kích hoạt như sigmoid và tangents hyperbolicus. Và chúng ta muốn tạo các list với các instance khác nhau cho mọi điểm thời gian mà chúng ta tạo cho mọi thời điểm, nhưng là một instance. Bởi vì ý tưởng là gì? Tất nhiên, cho mọi bước thời gian, chúng ta tạo ra một đầu ra. Và sau đó chúng ta muốn chạy backpropagation theo thời gian. Vì vậy, một khi chúng ta có một epoch qua tất cả các bước thời gian khác nhau, thì chúng ta có. Và nếu chúng ta muốn thực hiện backpropagation theo thời gian, thì chúng ta luôn phải nhân các đạo hàm bên ngoài với các đạo hàm bên trong của các hàm kích hoạt đó. Và tất nhiên, cho mọi bước thời gian, chúng ta sẽ có một giá trị khác nhau. Và đó là lý do tại sao tôi muốn tạo một list với tất cả các instance khác nhau. Bởi vì tất cả các instance khác nhau này sau đó sẽ có các đạo hàm bên trong, và chúng ta chỉ cần nhân các đạo hàm bên trong này với các đạo hàm bên ngoài. Vì vậy, theo cùng một cách mà chúng ta đã làm với tất cả các bài giảng khác. Đó là lý do tại sao chúng ta muốn có các instance khác nhau này, và tất nhiên chúng ta muốn làm điều tương tự cho các tiếp tuyến hyperbolic. Và bây giờ chúng ta cũng có thể chỉ cần sao chép và dán các hàm kích hoạt đó từ các bài giảng trước. Vậy. Hãy quay lại với mã của chúng ta. Vì vậy, điều đầu tiên mà chúng ta cần là các tiếp tuyến hyperbolicus từ LNN của chúng ta, ví dụ. Vì vậy, một lần nữa, nếu bạn không có nó từ các bài giảng trước, bạn có thể sao chép và dán nó từ kho GitHub. Sau đó, chúng ta có các tiếp tuyến hyperbolicus, nhưng để tôi lưu nó nhanh chóng ở đây. Tất nhiên, chúng ta muốn lưu nó dưới dạng LSTM trong thư mục làm việc của mình. Vậy hãy lưu nó dưới dạng LSTM.
và chúng ta cần các tiếp tuyến hyperbolicus, và chúng ta cũng cần tỷ lệ tín hiệu, và cả ở đây, chúng ta chỉ có thể xem các bài giảng trước chẳng hạn. Hoặc một lần nữa, chỉ cần xem, tải xuống từ kho GitHub. Vì vậy, chúng ta có các hàm kích hoạt của mình. Và chúng ta có Sigmoid. Vì vậy chúng ta chỉ cần sao chép và dán hoặc bạn tải xuống. Và sau đó chúng ta có các hàm kích hoạt khác nhau. Vì vậy chúng ta có lớp Sigmoid. Và chúng ta có Tangents, Hyperbolic và vì vậy đã có phần forward và phần backward. Và hãy nhớ cách phần backward luôn hoạt động. Vì vậy, chúng ta có các giá trị D. Đây là các đạo hàm bên ngoài. Vì chúng đến từ lớp dưới lớp hiện tại. Và chúng ta phải nhân giá trị này với các đạo hàm bên trong. Vì vậy, đây là các đạo hàm bên trong, và sau đó đây là phép nhân. Và các đạo hàm bên trong, tất nhiên, luôn phụ thuộc vào các đầu vào. Đó là những gì bạn cũng có ở đây. Và đối với mọi thời điểm t, những giá trị đó, tất nhiên, là khác nhau. Và đó là lý do tại sao chúng ta cần những instance khác nhau này. Vì vậy, một instance cho mỗi bước thời gian. Vì vậy, bây giờ hãy đến với NSTM của chúng ta và hãy thiết lập tất cả các instance khác nhau này. Vì vậy, chúng ta thiết lập một instance cho Sigmoid, cho cổng quên cho thê. Trong phạm vi thề, và chúng ta muốn làm điều này cho tất cả các sigmoids khác. Vì vậy chúng ta có một sigmoid và một cổng quên. Chúng ta có một trong cổng đầu vào và chúng ta có một trong cổng đầu ra. Và vì vậy chúng ta muốn làm điều tương tự cho các tiếp tuyến. Vì vậy chúng ta có hai tiếp tuyến. Vậy hãy gọi nó là tiếp tuyến hyperbolic vì 1 và 2. Bởi vì chúng ta có hai trong LSTM của mình. Vì vậy, ở đây chúng ta cũng có thể sao chép và dán. Và thế là xong. Vì vậy, chúng ta hãy kiểm tra xem nó đã được công nhận chưa. Vì vậy, chúng ta có nó ở đây như một class với phần forward và phần backward. Vì vậy, hầu hết công việc đã được thực hiện. Vì vậy, hầu hết các công việc đã được thực hiện trong các bài giảng trước. Và bây giờ chúng ta chỉ cần đặt tất cả những thứ đó lại với nhau. Được rồi, chúng ta cần gì nữa cho phần forward? Vì vậy, chúng ta có các hàm kích hoạt. Và tất nhiên, sau đó, như trong ERNN, trong ví dụ nơi chúng ta có ERNN, chúng ta thiết lập một cell trong phần forward. Vì vậy cell ERNN trong trường hợp này, theo cùng một cách chúng ta muốn thiết lập một cell LSTM. Và chúng ta bắt đầu ở các giá trị nhất định từ các vector cụ thể này, HT và ZT. Và đây là các giá trị cho thời điểm 0, tất nhiên. Và sau đó chúng ta gọi một cell mà chúng ta phải tạo trước. Và chúng ta có rất nhiều đầu vào và rất nhiều đầu ra. Hầu hết mọi thứ thực sự không cần thiết để chạy LSTM.
Nhưng chúng ta muốn giữ đầu ra này vì cùng một lý do mà chúng ta muốn ghi lại tất cả các trạng thái và cũng theo dõi tất cả các giá trị của đầu ra, đầu vào và cổng quên. Chỉ trong trường hợp có gì đó không ổn hoặc có điều gì đó mà chúng ta không hiểu, chúng ta có thể xem xét các giá trị đó. Và đó là lý do tại sao chúng ta có rất nhiều đối số đầu vào và đầu ra. Tôi biết nó có vẻ lộn xộn, nhưng nó thực sự rất hữu ích nếu bạn gặp một số lỗi và cần sửa một số lỗi và tìm ra chúng. Vì vậy, đây là cell, và cell LSTM này đang thực hiện các phép tính cho mọi bước thời gian trong một epoch duy nhất. Do đó, nó bắt đầu với các giá trị ban đầu này, HT và CT, và điền vào các giá trị đó hoặc tạo các giá trị trong các bước thời gian T khác nhau và lưu chúng trong các ma trận tương ứng như H và C. Và sau đó chúng ta có, và tất nhiên chúng ta làm điều tương tự cho cổng quên cho cổng đầu ra trong cổng đầu vào và cả C tilde. Và sau đó chúng ta muốn lưu các giá trị đó và cả các instance nữa. Đó là điều tiếp theo chúng ta phải làm. Vì vậy, chúng ta phải tạo cell LSTM của mình. Cell này thực hiện các phép tính này cho mọi bước thời gian. Và sau đó chúng ta gọi cell trong phần forward của mình. Và mỗi lần trong mỗi epoch, chúng ta gọi cell cụ thể này. Và đây là những gì chúng ta sẽ làm trong chương tiếp theo.